Chúng ta thường xoay vòng ở một chỗ, nhưng bạn không biết, tất cả chúng ta đều có cuộc đời riêng để theo đuổi, giấc mơ riêng để dệt nên, và tất cả chúng ta đều có sức mạnh để biến mơ ước trở thành hiện thực, miễn là chúng ta vững niềm tin. Đủ nắng hoa sẽ nở, đủ trong chóng gió sẽ quay, đủ yêu thương hạnh phúc sẽ đong đầy. Chúc cho bạn và tôi có thật nhiều sức khỏe, có nhiều may mắn và sự kiên trì để vượt qua được khó khăn.